6 loài động vật có thể đánh bại hà mã. Trông hà mã có vẻ hiền lành và hài hước, nhưng nếu bạn hỏi bất kỳ nhà tự nhiên học nào, họ cũng sẽ nói rằng hà mã hung hăng như sư tử và chó sói vậy. Chúng không chỉ có thể há miệng rộng đến 150 độ mà còn có thể cắn đôi bất kỳ vị du khách không may nào với lực cắn lên đến 820 kg trên 1 inch vuông. Thật kỳ lạ, một sinh vật có lực cắn chết người như hà mã lại được xếp vào nhóm động vật ăn cỏ. Những con đực sử dụng răng nanh dài nửa mét và răng sữa để chiến đấu với những con đực khác trong mùa giao phối. Chúng cũng đe dọa những con mèo lớn ở gần có ý định săn chúng làm thức ăn. Dù trông có vẻ vụng về, hà mã là loài thú có vú khổng lồ nguy hiểm nhất thế giới vì chúng có thể giết chết khoảng 500 người mỗi năm ở châu Phi. Hà mã phát triển đến độ dài từ 3,3 đến 5 mét và cao khoảng 1,6 mét tính từ vai. Và trọng lượng trung bình của con cái khoảng 1,3 tấn, trong khi con đực có thể nặng trung bình 1,5 tấn. Những con đực lớn nhất có thể nặng 3 đến 4 tấn. Sau đây sẽ là 6 loài động vật có thể đánh bại hà mã. Tuy nhiên chúng được sắp xếp ngẫu nhiên chứ không theo thứ tự sức mạnh. Vì có khá ít loài có thể đánh bại hà mã trong môi trường của nó, nên mình sẽ thêm vào 2 loài ngoài phạm vi sống của hà mã nữa nhé. 6. Voi. Hà mã không phải là đối thủ của những con voi trưởng thành vì kích thước của chúng ít nhất cũng phải gấp đôi hà mã. Hơn nữa, voi còn cao đến nỗi bộ hàm chắc khỏe của hà mã không thể chạm tới phía trên ngoại trừ thân và chân của chúng. Nhưng nếu hà mã cố tấn công vào một trong hai bộ phận này thì đó chắc chắn là một lựa chọn sai lầm. Vì khi nhắm vào chân của voi để tấn công sẽ bị chúng dẫm lên người và sẽ bị quật ngã nếu tấn công trên thân của chúng. Ngay cả khi hà mã có thể phục kích thành công và cắn vào cơ thể của voi, voi sẽ lùi lại phía sau vì cảm thấy đau, nhưng sau đó sẽ dùng ngà của chúng đâm xuyên cơ thể hà mã. Điều này mang lại tổn thương rất lớn đối với cơ thể và các cơ quan bên trong của hà mã, khiến chúng suy nhược và thậm chí có thể chết ngay lập tức. Nếu con voi đực đang phát cáu này muốn, nó có thể giẫm chết con hà mã đáng thương kia. Được biết, voi là loài động vật có thể giết chết cả tê giác, loài sinh vật có kích thước còn lớn hơn cả hà mã. Voi thực sự là loài duy nhất có thể chen vào giữa một đàn hà mã mà vẫn bình an vô sự. Vì những con hà mã đều biết ngay cả một con voi duy nhất cũng có thể tấn công hoặc giết chết một số lượng hà mã trước khi chúng có thể đuổi con voi đi. Điều này cũng có thể xảy ra ngay cả khi hà mã ở trong nước. 5. Cá sấu. Từ lâu việc cạnh tranh giữa hà mã và cá sấu đều diễn ra khá khốc liệt. Gustav là tên của con cá sấu khổng lồ nổi tiếng ở sông Nin được biết là có thể săn hà mã trưởng thành. Tuy nhiên Gustav là cá thể quý hiếm được ước tính nặng hơn 1 tấn và rất có thể con cá sấu này đã giết hà mã bằng một đòn tấn công phục kích thay vì một cuộc đối đầu trực diện. Mặc dù cá sấu được trang bị những chiếc móng vuốt và hàm răng sắc nhọn để có thể săn và giết con mồi, nhưng phần lớn cá sấu đều sẽ tránh hà mã nếu không may gặp phải, vì theo bản năng chúng biết hà mã sẽ tấn công nếu đến quá gần. Vì vậy, đó là lý do tại sao khi chúng ta xem bất kỳ đoạn phim tài liệu nào về hà mã và cá sấu, thì cá sấu sẽ giữ khoảng cách với hà mã hoặc là sẽ bỏ chạy. Nhưng nếu cá sấu nhìn thấy bất kỳ con hà mã nào gần đó và muốn săn nó, thì cá sấu phải nhờ vào sự hỗ trợ từ những cá thể khác. Đó là đối với một cá thể hà mã, nhưng vì hà mã sống theo bầy đàn nên điều này khiến chúng trở nên nguy hiểm hơn. Đã có một số trường hợp hiếm hoi một con hà mã đi lạc vào đàn cá sấu và loài bò sát này sử dụng lợi thế về số lượng của mình để giết con vật lớn hơn nó rất nhiều. Nhưng như mình đã nói, điều này thực sự rất hiếm hoi. 4. Sư tử. Nói theo cách thông thường thì một bầy sư tử có thể giết chết hà mã. Một bầy sư tử thông minh sẽ biết cách tấn công hà mã để con vật không thể thoát thân bằng cách chạy xuống nước và để số lượng cá thể trong bầy áp đảo kích thước khổng lồ của hà mã. Sư tử không thể giết hà mã trưởng thành bằng cách quật chúng xuống đất mà phải giết chúng bằng rất nhiều vết thương nghiêm trọng. Tuy nhiên điều này cũng không thường được quan sát thấy. Hà mã dành phần lớn thời gian ở dưới nước, vì vậy sư tử sẽ không dám đuổi theo chúng và đàn của chúng cũng đông hơn rất nhiều so với sư tử. Nếu bầy sư tử không thể tách hà mã ra khỏi đàn thì chúng cũng không dám tấn công. Ngoài ra, không phải bầy sư tử nào khi tấn công hà mã cũng có kế hoạch rõ ràng về những gì mà chúng sẽ làm trong trường hợp cuộc săn đuổi thất bại. Cũng không ngạc nhiên lắm khi hà mã có thể giết chết sư tử, và điều này chỉ xảy ra khi cả bầy sư tử đang đi săn. Nếu sư tử chỉ đi một mình, nó thường không dám tấn công hà mã vì khoảng cách về kích thước là quá lớn. Nếu sư tử không muốn săn mồi, chúng sẽ không đi đánh nhau với hà mã. Mặc dù sư tử có lợi thế về tốc độ và chúng có thể đuổi kịp hà mã trong tự nhiên,
Nhưng có lẽ chúng sẽ không tấn công hà mã nếu quá yếu thế. Chúng luôn lựa chọn những cách tốt hơn và an toàn hơn, như di chuyển khỏi khu vực của hà mã hoặc đi theo bầy để có thể giành chiến thắng. 3. Tê giác trắng. Tê giác có thị lực rất kém và cũng là một trong những loài mắt kém nhất trong vương quốc động vật. Tê giác dựa vào khứu giác để quan sát xung quanh. Vì vậy, nếu tê giác bắt gặp một con hà mã hung hăng, nó sẽ gặp bất lợi do tầm nhìn bị hạn chế. Nhưng nếu hà mã ở cách hố nước quá xa, có khả năng tê giác sẽ chiếm được thế thượng phong. Khi ở trên cạn, tê giác có thể đánh bại hà mã về tốc độ, khả năng linh hoạt và trọng lượng cơ thể. Và chiến lược tốt nhất để tê giác có thể chống lại hà mã là dùng sừng của nó hút vào cơ thể hà mã với tốc độ tối đa. Để đạt được tốc độ tối đa, tê giác cần một khoảng cách xa. Điều này cũng giúp tê giác nằm ngoài tầm quan sát của hà mã. Tê giác có thể hút hà mã bằng sừng của mình. Mặc dù sừng của nó không cứng bằng nanh của hà mã, nhưng vẫn đủ sức để xuyên qua da của hà mã. Sau khi bị sừng của tê giác đâm xuyên qua, hà mã có thể sẽ chết vì mất máu quá nhiều. 2. Gấu Kodiak. Một con gấu Kodiak đực có thể nặng đến 680 kg vào thời điểm tích trữ thức ăn trong năm. Một trọng lượng đáng kinh ngạc cùng với lực cắn lên đến 500 kg trên 1 inch vuông. Mặt khác, gấu Kodiak cũng có đủ vũ khí để đánh bại hà mã. Lực cắn của gấu có thể nghiền nát xương, cú vả của nó cũng có thể làm gãy xương đối thủ, và bộ móng vuốt dài gần 13 cm có thể xuyên qua lớp da dày 5 cm của hà mã. Không những thế, loài gấu này có tốc độ tối đa là 56 km/h và sức chịu đựng cũng lớn hơn so với hà mã chỉ có tốc độ chạy 30 km/h. Mặc dù không hoàn toàn nắm thế chủ động, vì gấu Kodiak gần như phải tấn công liên tục để gây tổn thương ở sống lưng của hà mã, đồng thời tránh sự tấn công của con vật. Nhưng tất cả đều không nằm ngoài khả năng của nó. Loài gấu xám Grizzly nhỏ bé hơn so với gấu Kodiak cũng có thể hạ gục những loài có kích thước lớn gần gấp 3 lần kích thước của mình. Và gấu Bắc Cực có thể săn hà mã đực với trọng lượng ngang bằng hà mã. Nên mình nghĩ một con gấu Kodiak đực với trọng lượng 700 kg cũng có thể giành chiến thắng trong trận chiến với một con hà mã 1,3 tấn. 1. Cá voi sát thủ. Mình biết trận chiến này là điều không thể xảy ra, cũng giống như trận chiến với gấu Kodiak được nhắc đến bên trên. Nhưng chắc chắn là trong cuộc chiến giữa hai loài vật này, cá voi sát thủ sẽ giành chiến thắng. Vì loài sinh vật biển này là thành viên lớn nhất trong họ cá heo. Cá voi sát thủ đực có thể dài đến 9,7 m và trọng lượng lên đến 12 tấn. Con số này cao hơn nhiều so với trọng lượng của hà mã. Cá voi sát thủ cũng sở hữu lực cắn đủ mạnh để hạ gục những con cá voi nhỏ. Nơi duy nhất để cuộc chiến này có thể diễn ra là dưới nước. Và cá voi sát thủ rõ ràng cũng là một vận động viên bơi lội cừ khôi. Tất cả những đại dương mà chúng muốn đến đều không có bất kỳ kẻ thù tự nhiên nào. Hà mã không thể đụng độ với cá voi sát thủ trên thực tế, nhưng nếu có thì chúng cũng tương tự như loài hải mã dũng mãnh. Đây có lẽ cũng là sự so sánh tốt nhất. Hải mã luôn cố gắng tránh xa cá voi sát thủ để có được cuộc sống bình yên và khỏe mạnh. Vì vậy cá voi sát thủ có thể dễ dàng giết chết một con hà mã. Video hôm nay của kênh cũng sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.